Xin chào tất cả anh em. Hôm nay cái clip này em nói về cái chủ đề rất là nhỏ thôi, nhưng mà nó sẽ ảnh hưởng rất nhiều đối với cái chất lượng nhạc khi tất cả các anh chị đi show. Thì về cái phần dây rắc kết nối dây 3.5 mà kết nối cái laptop của mình á, qua nhiều lần, qua nhiều sợi dây thì em mua trên mạng Lazada này kia rồi các kiểu, mà cuối cùng phải mua của một cái anh là chuyên về làm gì dây rắc, là ảnh là mua dây ảnh hàng nhà. Nói chung là thợ là rất ok. Rồi bây giờ em review cho tất cả các anh chị về cái sợi dây mới này. Và ở cuối video này ở dưới phần mô tả em sẽ để cái đường link cái người mà hàng dây đó. Anh chị nào cần thì liên hệ. Giá thì nó cũng phải chăng chứ không có mà mắc lắm. Nói chung là cái anh đó cũng là dân âm thanh. Đây là cái sợi dây mà em mua ở Lazada nè, sợi dây 15m đó. Cái đầu hoa sen, hai đầu hoa sen ra rắc 3.5, nhưng mà nó rất là dỏm. Thì khi mà mình gắn cái laptop rồi mà mình đụng nhẹ vô cái đầu rắc này nè, mình chỉ cần gắn vô laptop mà mình chỉ cần đụng nhẹ cái này thì nó sẽ làm nó kêu tiếng rột rất là lớn ở loa. Thì công sức mình đang đẩy lên cao mà cái đầu rắc này nó kéo cái nối kém á, thì nó sẽ là tiếng rột rẹt làm hư loa mình đó. Cái này thì nó là chỉ một bộ phận nhỏ ở trong cái dàn âm thanh, nhưng mà cái chức năng của nó, cái khả năng truyền âm thanh của nó tác động rất là lớn. Rồi bây giờ là cái sợi dây mà em đã mướn người ta hàng là cái đầu này. Cái đầu này là nghe ảnh nói là cái hàng nhập á. Khi mà gắn cái đầu này vào cái laptop, mình có thể xoay dịch chuyển tự do luôn, quay vòng vòng luôn, cũng không có nghe tiếng rột rẹt gì hết, nó dính rất là chắc. Còn cái đầu này là cái đầu 6 ly, mà lúc đặt làm cái đầu 6 ly này xong rồi nghe mấy anh chị nói thấy cũng thất bại. Đáng lẽ là phải làm cái đầu này là cái đầu Canon luôn. Nếu mà làm được cái đầu Canon luôn á thì âm thanh ra rất là chứ lớn là chuẩn. Ở đây nó có cái chống nhiễu nữa nè, đầu chống nhiễu. Cộng này 15m, giá cộng này là 400 mấy, giá ship về luôn là 470. Giá ship về em luôn là 470.000. Hình như là tính theo mét, mỗi 11 mét là 15.000 20.000 vậy đó. Em đặt cái cộng 15m, cái cộng này thì nó không có bị cốc đó, rất là tốt. Nếu mà anh chị nào mà sau này á mà có đặt làm á thì làm cái đầu này là rắc Canon luôn. Em lỡ làm cái 6 ly rồi, giờ phải đi 6 ly. Nhưng mà rất là khoái cái đầu này. Cái đầu này á là không có mà hiện tượng kết nối kém là rột rẹt gì hết đó, cứ kéo vô cắm vô là xài, quay thoải mái luôn. Để vậy nè, xây tới xây luôn thoải mái luôn, không bị ấy. Là cái anh hàng này là ảnh ở Long An. Ảnh có dụ như anh chị liên hệ đặt thì ảnh hàng ảnh gửi tới chỗ, tới nhà thanh toán thôi. Mình nhận hàng là mình thanh toán đó. Anh chị là anh âm thanh là lưu ý nha. Nếu mà mua trúng cái hàng dỏm này nè, to mình rất là dễ hư.
thì cái này nó kết nối rất là kém. Cái này em mua có mấy chục ngàn à, cộng này hình như có 8-90 ngàn vậy. Giờ bỏ không xài, xài qua này, đầu này hàng nhập, cắm vô cái là nó cứng, nó không có bị ấy. Thì em cũng mua nhiều sợi rồi, nói chung là cũng xài vài sợi rồi đó, thấy tốn kém mà mình làm nó không có hiệu quả. Lúc mà mình biết được cái anh ảnh làm này nè thì liên hệ làm liền thì rất là ok. Bởi vì giới thiệu cho tất cả các anh chị ai có nhu cầu mà đi show đi nhạc mà muốn có dây âm thanh tốt á thì liên hệ cái anh này đó. Giờ em quay sơ cái dàn ở của em ở sau đó. Tivi bây giờ em để tivi là bây giờ để ở ngoài sau. Thùng máy để trên xe luôn, thiếu chuyên nghiệp nhưng mà rất là khỏe cái người đi nhạc. Ai nói em để lên là không hay, thật ra là hay hay không là do cái người mình biết chỉnh máy, canh máy thôi. Nói chung là nó cũng không bằng, thì không bằng cái người mà trực tiếp ngồi chỉnh. Thì mình bỏ lên xe rồi mình mướn lính đi kéo lại, rồi mình để cho lính nó bấm mình đi về. Chứ đi show cả năm mấy rồi, ăn nhậu nhiều quá giờ mệt, giao lưu mệt lắm. Giờ em như thế vậy. Quan trọng là cách mình phục vụ người ta như thế nào thôi, chứ cách mình phục vụ người ta ân cần là người ta thích mình thôi. Bây giờ nói gì thì nói, nhưng mà có show là phải làm cho nó chuẩn. Rồi chúc tất cả các anh chị em đắt show mùa Tết này mình đi mình lụm lúa nhiều, có nhiều tiền bông để phục vụ cho đời sống của mình, phục vụ cho đam mê. Rồi các anh chị hãy yêu thích thì hãy đăng ký giúp em cái kênh YouTube của Bắp Miền Tây, chia sẻ để nhiều người cùng biết đến. Xin chào và hẹn gặp lại ở những clip tiếp theo.